Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh Tô Màu của mình. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nhau tô màu bức tranh Hello Kitty nha mọi người. Cái số chúng ta bắt đầu nhé. Đầu tiên là mình sẽ dùng màu xanh để tô màu cho Hello Kitty trước. Mình sẽ dùng một tí để tô hoa. Vàng tôi nghĩ nha. Xin giơ tô lá. Hồng đỏ để tô hoa. Xin lỗi, tô hoa này. Dùng xanh nhà tô quả trứng. Ok, vậy mình đã tô màu xong bức tranh này rồi nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video tô màu này của mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tô màu tiếp theo nha.
Ok, bye bye.